Hamas xem xét thỏa thuận ngừng bắn mới. Israel lần đầu yêu cầu Hamas giải giáp. Theo báo cáo của tờ The Times of Israel ngày 15, Giám đốc Cơ quan Thông tấn Quốc gia Ai Cập Raswan cho biết trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình tin tức quốc gia Ai Cập rằng các cuộc đàm phán hòa giải giữa Israel và phong trào kháng chiến Hồi giáo Palestine, Hamas, về lệnh ngừng bắn và thỏa thuận thả con tin đã có bước chuyển tích cực. Theo AFP, một quan chức cấp cao của Hamas cho biết vào ngày 15 rằng Hamas có thể sẽ phản hồi với các nhà hòa giải về đề xuất ngừng bắn mới của Israel tại Gaza trong vòng 48 giờ tới. Tuy nhiên, một quan chức từ quốc gia làm trung gian đã đưa ra quan điểm khác với tờ The Times of Israel vào ngày 14, nói rằng các cuộc đàm phán giữa Israel và Hamas đã bị đình trệ trong một thời gian dài và dường như không có dấu hiệu đột phá nào. Có rất nhiều thông tin đồn đoán về khả năng đạt được đột phá, nhưng vẫn còn những yếu tố cản trở thỏa thuận này, vị quan chức cho biết. Đài truyền hình Al Jazeera của Qatar cho biết Israel đã đưa ra đề xuất mới nhất cho Ai Cập và Qatar vào ngày 14, đề xuất ngừng bắn tạm thời trong 45 ngày để đổi lấy việc Hamas thả một số con tin Israel vẫn còn bị giam giữ ở Gaza. Đề xuất này cũng yêu cầu Hamas phải giải giáp. Reuters cho biết Ai Cập, với tư cách là bên trung gian, đã đệ trình đề xuất này lên Hamas. Hamas cho biết trong một tuyên bố rằng họ đang xem xét đề xuất mới nhất của Israel và sẽ phản hồi sớm nhất có thể. Nhưng một quan chức cấp cao của Hamas cho biết ít nhất hai khía cạnh của đề xuất này không thể thực hiện được. Một quan chức Ai Cập nói với Reuters rằng Hamas đã bày tỏ mong muốn thả nhiều con tin còn sống hơn theo yêu cầu của Israel, nhưng muốn có sự đảm bảo để bắt đầu đàm phán về giai đoạn thứ hai của lệnh ngừng bắn, bao gồm cả việc chấm dứt thù địch vĩnh viễn. Một nguồn tin Ai Cập khác nói với tờ The New Ả Rập rằng Hoa Kỳ đang gây áp lực rất lớn lên Hamas để tăng số lượng con tin tham gia vào thỏa thuận. Tờ báo An-Naram của Ai Cập cho biết Israel lần đầu tiên đưa vào điều khoản yêu cầu Hamas phải giải giáp như một điều kiện cho vòng đàm phán tiếp theo giữa tất cả các bên. Hamas cho biết đề xuất này không đáp ứng được các yêu cầu cốt lõi về lệnh ngừng bắn vĩnh viễn và Israel rút quân khỏi Gaza, đồng thời từ chối rõ ràng điều khoản ghi giải trừ vũ khí, gọi đó là lằn ranh đỏ không thể chạm tới. Hamas nhắc lại yêu cầu cốt lõi của mình rằng thỏa thuận ngừng bắn phải chấm dứt chiến tranh ở Gaza và đạt được mục tiêu rút quân hoàn toàn của quân đội Israel khỏi dải Gaza. Hai bên có sự khác biệt rất lớn về các vấn đề cốt lõi và rất khó đạt được thỏa thuận trong các cuộc đàm phán ngừng bắn. Quan chức cấp cao của Hamas là Yuri nói với Al Jazeera trước khi tuyên bố chính thức được đưa ra rằng Hamas sẽ không chấp nhận bất kỳ yêu cầu giải giáp nào, nói rằng nghe chừng nào sự chiếm đóng còn tồn tại, cuộc kháng cự sẽ tiếp tục. Tờ Times of Israel cho biết Hamas từ lâu đã từ chối giải giáp, nhưng các quan chức của họ đã bày tỏ mong muốn trao quyền kiểm soát dải Gaza cho một cơ quan chuyển tiếp gồm các quan chức kỹ thuật độc lập. Hamas sẵn sàng trao trả con tin một lần và mãi mãi để đổi lấy việc chấm dứt chiến tranh và rút quân đội Israel khỏi Gaza, Yuri cho biết. Cùng lúc đó, đợt hoạt động quân sự mới của Israel đã gây ra nhiều sự phản đối tại Israel. Theo tờ Washington Post, ngày càng nhiều người Israel, bao gồm cả những người lính trực tiếp tham gia cuộc chiến, lên tiếng công khai lên án quyết định tiếp tục chiến đấu ở dải Gaza của Thủ tướng Israel Netanyahu và kêu gọi chấm dứt ngay lập tức cuộc xung đột và trả tự do cho các con tin Israel. Tuần trước, gần 1.000 phi công không quân Israel, một số là quân dự bị và một số đã nghỉ hưu, đã ký một lá thư kêu gọi quân đội đạt được thỏa thuận với Hamas để thả những con tin còn lại, ngay cả khi điều đó có nghĩa là phải rút quân hoàn toàn khỏi Gaza. Đáp lại, IDF tuyên bố bất kỳ ai ký vào bức thư này sẽ bị sa thải. Netanyahu chỉ trích những người ký tên là một nhóm cực đoan đang một lần nữa cố gắng chia rẽ xã hội Israel từ bên trong. Cựu giám đốc cơ quan tình báo và mật vụ Mossad của Israel, Mossad, Yatom và khoảng 250 cựu điệp viên đã cùng ký vào một lá thư bày tỏ sự ủng hộ đối với các phi công không quân này. Chúng tôi tin rằng việc tiếp tục giao tranh sẽ gây nguy hiểm đến tính mạng của các con tin và binh lính của chúng tôi, và chúng tôi phải làm mọi cách có thể để đạt được thỏa thuận giúp giảm bớt đau khổ cho họ, Yatom viết trong thư. Yatom cũng cho biết quân đội đã sai khi sa thải phi công vì lá thư này.